Hello, xin chào tất cả anh em. Trong clip này mình sẽ giới thiệu cho anh em riêng về cái dòng Cruiser, dòng Sugar Z 2021 2022 cho anh em tham khảo nha. Đầu tiên là con 2022 vừa về hôm qua nha. Xe này thì nó đi được 1.800 cây chuẩn đồng hồ nha. Nếu mà tour đồng hồ là tặng xe cho anh em luôn, khỏi bán nha. Xe chưa tăng sên đấy, anh em nhìn này, chưa tăng xích nha. Sản xuất 2022. Xe cực kỳ mới nha, với tầm cỡ 98-99%. Con này biển số 72 Vũng Tàu. Con này 6 tháng bán là 68 củ 5 bao công chứng nha. Có hỗ trợ anh em rút hồ sơ gốc nha. Đó, anh em nhìn chiếc xe ha, không tái ngã đây trước. Con tiếp theo là xe màu đỏ. Con này là 2021, xe đi 2.000 cây. Màu đỏ thì nó đắt hơn màu đen tí ha. Để anh em là 71 bao ký nha, 728 là bao rút hồ sơ. Con tiếp theo là sản xuất 2022, đi 1.800 cây, biển số 86 Bình Thuận. Xe không khác nào một con xe mới hết nha. Giá 65 củ 8 bao rút hồ sơ nha. Con tiếp theo là 2019 nha. Xe này biển số 3 Tiền Giang. Xe đi được 3.977 cây. 3.977 cây chuẩn đồng hồ nha. Xe sản xuất 2019 nha. Con này giá là 58 củ 5 bao công chứng ủy quyền. Tiếp theo là con 2021 biển số 93 của Bình Phước nha. Xe đi được 8.000 km thôi. Sản xuất 2021 luôn, giá thì cũng mềm nữa, 59 củ 8 nha anh em, bao công chứng nha. Còn tiếp theo nó là 2022. Xe này đi được 4.300 cây, biển Sài Gòn nha. Con này mình đang để cho anh em với mức giá là 66 củ 8 bao ký nha. Biển số khá là đẹp luôn, 27978 nha. Ông đỉa thân tay đầy đủ hết luôn. Hội ngộ trên một cái biển số luôn. Con tiếp theo là 2021, đi 883 cây. Biển số là biển số 86 của Bình Thuận nha. Xe đi 800 cây. Giá là 65 củ 8 là mình bao rút hồ sơ cho anh em ha. Tất cả những con xe này thì mình đều có hình chi tiết hết. Anh em có nhu cầu mua xe nào, ô tô bao nhiêu, chụp màn hình lại gửi mình, gửi qua Zalo. Mình sẽ gửi chi tiết cho anh em. Nó có đồ như khám máy đấy. Tiếp đến là con cái đó có cái nét đây, ông có cái đồ nghề khám máy người bác sĩ ấy. Con này là 2022 biển 61, giá là 668 bao hồ sơ. Con này là 2021 biển số 60 Bình Dương, 2022 biển số 60 Đồng Nai nha. Xe đi ngàn cây, để cho anh em là 69 củ 8 bao công chứng nha. Con tiếp theo là 2013, để cho anh em là 45 củ nha. Đó, anh em có nhu cầu mua thì liên hệ cho mình. Đó, xem xe 58 đường số 4 Linh Xuân Thủ Đức. Đó, anh em mình mua xe, anh em mua xe bên mình, con nào cần ý quyền thì mình sẽ ký ý quyền, còn anh em không thích ý quyền thì mình sẽ bao rút hồ sơ cho anh em luôn. Về cái khoản giấy tờ thì anh em cứ yên tâm, mình sẽ bao rút hồ sơ cho anh em, về chỉ việc đi đăng ký là được. Ok nha. Clip xin kết thúc tại đây. Cảm ơn anh em đã xem video rất nhiều nha. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video sau.